nhiều quá. Bún nạc 60.000. Đây. Con này 60.000. Có người sống lại. Bún nạc. Con ấy bí bao nhiêu cân con ơi? Gấp nhỉ? 14 à?
ơi. Hoa hồng đi này chị ơi. 200.000 cân. Đi đâu thế? Cháu quay nhờ tí. Review à? Em quay nghịch đi. Đấy, mày rồi. Cháu quay nhờ tí. Dạ, vâng, vâng. Dạ. Cháu quay kênh của bạn thôi.
không gì đâu không ai mà thùng cháu quay nghịch tí ạ. Vâng.
Mai hết tí hết đấy giờ cô. Tí hết đấy giờ. À em chị. Chợ mình chỉ đem với bà. Sơn. Vâng. Vâng. Cho em nhà tí.
Sao bác? Chơi chơi thôi. Cháu quen nhờ tí. Shipper. YouTuber á, đang quảng cáo cho chồng quen á. Trên Bà xuống đây bà xem. Đây bà xem đi chứ mình. thôi quay nhờ tí thôi, không ảnh hưởng gì cả. Vâng. Đó thôi. Bà Thúy ơi, ra đây hả? Ra chưa?
Vâng, cháu nhờ tí. Cháu cây nhờ tí. Đi. Vâng. Quay tận vườn à? Còn đâu mới về. Quay ngang thẳng như thế này. Giờ có tiền ăn đâu. Khổ lắm chị ạ. Báo cáo Quay về đi bố vợ này có đi chợ rồi. mày quảng cáo cái cắm điện thoại đấy. Quay cái gì đấy? Hôm nay nhà đi chợ tí.